Hello, xin chào mọi người ở kênh YouTube của mình nè. Hôm nay mình có một cái món đồ mình chia sẻ với các bạn nè. Món đồ này dùng để thí nghiệm thôi các bạn ơi. Đây là cái dynamo phát điện nha các bạn. Phát điện và cái dynamo này là 36V. Mình không biết nhiêu volt nữa tại vì thông số tem nhãn trên này nó mất hết rồi. Cái này là của ba mình hồi xưa lúc còn ở dưới ghe cào ghe biển lấy lên các bạn. Đó, dùng để kéo để phát điện với ghe cào á. Thì mấy cái ghe cào mấy nhỏ nhỏ thì xài cái dynamo này nè để phát điện ra 12-24. Xài mấy cái đèn dây tóc các bạn. Thì bây giờ mình sẽ, cái này lâu lắm rồi, mình sẽ lục ra và mình kéo nó thử bằng một cái máy khoan này, mình coi nó phát ra được bao nhiêu volt và nó khỏe, dòng áp nó khỏe không, đặng mình chế cho cái năng lượng gió các bạn. Cái này dynamo phát điện nè, năng lượng gió, đặng mình chế năng lượng gió thử rồi nó êm không. Thì cái dàn đồ mà mình lắp cho nó kéo cho nó thì mình dùng một cái khoan, và đây là một cái trục nối giữa khoan và cái này. Thì mình ở đây là cái đầu vít bắn tôn á, mình bắt vô cái khoan, đầu này mình quấn vô ống cao su, siết cái dây chì lại. Thì cái chỗ này là cái khớp nối mềm nè, nó có thể dẻo nè, dao động nè. Khi cái này nó quay, cái cốt này nó quay theo thì nó cho nó dao động nha các bạn. Khi ra như trục nối vậy đó, mình không có mua trục nối mình làm ống cao su cũng được. Đó là cái dàn kéo. Còn cái dynamo này nó cũng có hai cái đầu ra, nó cũng có hai đầu ra thôi. Đó, đầu ra của nó nè. Và dynamo này phát ra điện xoay chiều, nên là quay chiều nào cũng được hết. Xoay chiều chút mà mình đo áp chỗ này, AC chỗ này cho bạn xem, là nó sẽ là áp xoay chiều nha các bạn. Thì mình muốn thử cho các dụng cụ của mình qua cái mình muốn thử qua cái máy này, qua cái motor nè, có ắc quy chút nữa mình xài ắc quy. Qua cái motor này kia thì mình phải xài điện một chiều. Thì đây là mình đã chuẩn bị cái cầu diode nha các bạn. Và cầu diode này là cầu diode đôi, cầu diode đối xứng, xài cho máy biến áp đối xứng á. Nó có đối xứng là nó có một cái điểm mát chính giữa, điểm không. Còn nếu như mình lấy nguồn một cái tụ á, thì nó bằng đúng cái áp này. Còn mình lấy nguồn giữa hai cái tụ thì áp nó nhân đôi cái này các bạn. Đây là cầu đối xứng, diode cầu đối xứng dùng để lắp cho máy biến áp đối xứng á. Thì lúc trước mình thiết kế cái mặt này nè, cái mặt cầu đối xứng nè, dùng 4 cái diode nè, hai cái tụ. Và mình lấy ra áp là áp cao luôn. Chút mà mình đo áp tại vị trí này cho bạn xem nha. Đó, mình muốn lấy điện một chiều về mình sử dụng á, thì mình qua cái bộ cầu diode nha các bạn. Và cái áp quy, nếu có năng lượng gió mà các bạn phải có áp quy sạc vô mới được. Thì mình phải làm thêm cái mạch nghịch lô để lên 220 mới xài điện của gia đình. Thì cái đó mình chưa có. Hiện tại giờ mình chỉ test cái nguồn ga 12, coi mình chạy với tốc độ khoan này thì coi nó điện áp là bao nhiêu. Rồi bây giờ mình sẽ thí nghiệm cho bạn xem nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ chạy cái máy khoan lên. Trời, mày lên đấy đâu? Lên đấy tao chứ gì? Chó lên đây theo mình. Ủa? Rồi bây giờ mình sẽ test cái áp mà tại cái vị trí từng ngõ cho bạn xem nha các bạn. Đây nè, đây là cái áp cái ngõ ga nè, ngõ ga nè. Đây nè, đây là cái dây điện ngõ ga nè, là ngõ ga được chỉnh lưu rồi đó, là cái ngõ này. Rồi bây giờ chút mình đo tại đây là điện một chiều, đây là điện xoay chiều. Và mình sẽ chạy cái khoan này ở mức là chậm nhất các bạn, chậm nhất của cái khoan này. Mình test, mình đã ghim điện rồi hết rồi, giờ mình chỉ chạy thôi. Rồi mình sẽ để cái khoan ở vị trí chạy và mình dài nút lại và mình test cái điện áp cho bạn xem nha.
Rồi đó, mình đã chạy đó, giờ các bạn xem mình test điện áp tại vì từ vị trí mà chuyển về điện xoay chiều các bạn. Thì mình đã đo rồi đó, thì các bạn thấy là mình đo dòng điện AC ngõ ra của cái tại vị trí này nè, thì các bạn thấy là 14V mấy ha AC, và mình đo chỗ điểm đã nắng cầu nè, đã nắng cầu, và mình đo áp là nhân áp lên là được cái 28V mấy đó. Và mình đo tại vị trí là một cái tụ điện á, điểm mát với trên nguồn dương nè là được 12V mấy đó. Đây là cầu diode nhân đôi, tại có hai cái tụ điện nè bạn, nhân đôi điện áp. Thì với cái mức điện áp là 28V này, và mình chạy cái motor, mình chạy cái máy khoan này ở tốc độ thấp nhất, là với tốc độ này thì nó chắc nó cũng nhanh hơn cái tốc độ gió mình thiết kế, tại mình thiết kế dạng trục đứng nên là nó quay cũng chậm, nó cũng nhanh, tùy theo cái lưu lượng gió thổi nha bạn. Tại do mình ở gần biển nên là lưu lượng gió ở nhà mình thấy đôi khi nó cũng rất là mạnh, nên mình chế năng lượng gió. Bây giờ là mình đã test điện áp xong rồi, bây giờ mình sẽ test coi nó chạy nổi cái motor lại các bạn. Đây nè đó, ok. Bây giờ mình cho nó chạy cái motor này. Motor này chút mình bắt vô đây nè, còn cái này mà ghim vô đây á, cái này ghim vô đây sạc bình, cái này bắt vô đây thì để chạy motor. Rồi bây giờ mình sẽ coi nó chạy motor các bạn. Rồi bây giờ cho nó chạy nè. Các bạn coi motor nè. Chạy motor quy bu luôn các bạn, quy bu luôn, và nó hơi sững máy một chút, chạy hai máy luôn, hai cái motor luôn, chạy thêm cái motor nữa nè đó, chạy thêm cái motor phun sương luôn á. Rồi bây giờ mình sẽ sạc cho ốc quy nè. Sạc cho ốc quy cái là điện nó sụn liền, tại do các bạn khi mà mình
Khi mà ghim vô ắc quy là cái nghe cái tiếng quay nó khác, nó chậm lại các bạn, nó đang kéo điện vô ắc quy nó sạc á. Khi mà mình ghim cái nguồn sạc này vô ắc quy nè, ắc quy 12V, thì cái tốc độ này nó giảm dần, nó giảm một mức nào đó, là do nó có tải đó các bạn. Mình sạc ắc quy vô nó có tải rồi nó nặng, nó chì máy lên liền đó. Còn mà mình chạy thường á, thì nó không tải thì nó chạy bình thường. Còn khi mình có tải vô, mình chạy motor nè, motor 775 nè, mình tháo từ cái bơm nén phun sương này ra nè đó. Nãy mình ghim cho bạn thấy, các bạn motor chạy rất là nhanh ha. Nên là với điện áp 28V này thì dòng rất là khỏe, chạy được cái motor này. Nên là mình sẽ nghiên cứu mình làm năng lượng gió trục đứng cho cái dạng motor này. Đây là cái dynamo phát điện nè đó. Rồi mình để sạc vô ắc quy và có mạch inverter để biến lên điện 220 để mình xài cho gia đình thử chạy quạt. Mình nghĩ là chạy quạt còn chạy được. Rồi mua thêm vài cái ắc quy thêm nữa để mình chứa điện nha bạn, lưu điện những lúc mà gió yếu đó, hay những lúc mà không có gió nó không chạy đó, còn điện. Rồi video đây kết thúc các bạn. Cảm ơn các bạn đã xem video của mình ha. Video này mình chỉ phá phách nghiên cứu chế thử nghiệm cái demo này nó phát ra điện và nó làm việc được nó làm việc cho mấy cái motor này như thế nào thôi. Còn mình chưa có thử năng lượng gió. Khi nào mình làm xong mình sẽ có video mới tiếp theo cho các bạn xem nha. Rồi cảm ơn các bạn đã xem của mình.